Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 10 ngày trước khi bùng phát dịch zombie, tôi trúng thưởng xổ số. 300 triệu đã mua một nhà tù bỏ hoang và biến nó thành căn cứ sống còn. Phòng thủ đầy đủ. Với cơn đau đầu dữ dội, tôi mơ màng mở mắt. Nhìn cảnh tượng quen thuộc trước mắt. Sợ đến mức nhảy ra khỏi giường. Chờ đã, tôi không phải là một thây ma trong ngày tận thế sao? Đã chót rồi sao? Sao lại quay lại đây? Có phải tôi đã được trọng sinh? Không thể tin được, tôi lấy điện thoại ra. Nhìn vào thời gian. Bây giờ là ngày 20 tháng 7 năm 2035. Còn 11 ngày nữa là đến ngày tận thế. Khoảng cách tôi trúng thưởng xổ số vào tài khoản mới được 10 phút. Nhớ lại kiếp trước của tôi. Sau khi 3 tỷ đồng tài khoản, tôi chi tiêu điên cuồng, mua biệt thự xe hơi sang trọng và lấy hết số tiền còn lại ra, đặt trong biệt thự thành một ngọn đồi nhỏ, tận hưởng cuộc sống xa hoa cả ngày. Tuy nhiên, cuộc sống cao ngạo chỉ kéo dài 11 ngày. Cơn bão thây ma bùng phát, trật tự con người hỗn loạn. Tôi cũng bởi vì không cam lòng từ bỏ những đống này trước mắt. Một núi tiền, cuối cùng dưới vết cắn của vô số thây ma, kết thúc cuộc đời ngắn ngủi và khốn kiếp. Đời này tôi tuyệt đối không cho phép tự mình làm lại chuyện ngu ngốc như vậy. Chẳng bao lâu tôi đã bị sốc. Thức dậy trong cơn sung sướng. Bắt đầu suy nghĩ nhanh. Tiếp theo phải làm gì để đối phó với sự xuất hiện của ngày tận thế. Có ký ức của kiếp trước tôi nhớ rõ ràng. Virus zombie từ một phòng thí nghiệm sinh hóa ở phòng ngoài. Rò rỉ ra ngoài, một khi rò rỉ nhanh chóng quét qua thế giới. Lúc đầu, virus lây lan trong không khí. Người bị nhiễm virus sẽ biến thành thây ma trong 1 ngày. Cắn khi thấy người bị cắn sẽ biến thành thây ma trong 10 phút. Chỉ 5 ngày thôi. Trên thế giới, 95% người nhiễm virus biến thành thây ma. Kiếp trước tôi chính là ở ngày thứ 5 bị zombie vây công. Cuối cùng chót. Cho nên sau khi trọng sinh tôi rất tỉnh táo biết. Trong những ngày cuối cùng không ai có thể tin cậy được, chỉ có thể dựa vào chính mình. Tôi muốn ép mình bình tĩnh lại. Nhìn lại thời gian, khoảng cách bùng phát dịch bệnh, ngày tận thế đã không quá 11 ngày. Tôi phải làm gì đó ngay bây giờ, và hành động nhanh nhất có thể. 3 thứ thiếu nhất sau khi thây ma bùng phát: đủ thức ăn, nước sạch và căn cứ phòng thủ vững chắc. Không có 3 thứ này, đối mặt với vô số thây ma chỉ có một con đường chết. Tôi nhanh chóng nghĩ ra biện pháp đối phó. Trong ấn tượng kiếp trước của tôi, nhớ mơ hồ, có một nhà tù bỏ hoang ở ngoại ô thành phố của tôi. Đang bán. Bởi vì giá cả quá đắt và không thực tế. Cho nên bán hơn 1 năm cũng không bán được. Nếu nói kiên cố, tôi em rằng không có nhiều nơi kiên cố hơn nhà tù. Sau đó tôi gọi điện thoại cho người bán. Giá 50 triệu. Thiếu một xu tôi cũng không bán. Tôi không hề do dự. Tôi đã mua nhà tù bỏ hoang đó. 10 ngày trước khi bùng phát, tôi trúng xổ số và nhận được 300 triệu đô la. Mua ngay một nhà tù bỏ hoang và biến nó thành một căn cứ sinh tồn. Căn cứ phòng thủ. Tiếp tục tập trước, tôi đã chi 50 triệu, mua một nhà tù bỏ hoang và hẹn với bên kia 1 giờ chiều. Gặp nhau ở cổng nhà tù bỏ hoang. Được rồi, tôi nhất định sẽ đến đúng giờ. Sau khi cúp điện thoại, tôi liếc nhìn thời gian. Khoảng cách thời gian đã thỏa thuận, chưa đầy 1 tiếng rồi. Tôi không nghĩ nhiều. Nhanh chóng bắt taxi đến nhà tù bỏ hoang của tôi, ở ngoại ô thành phố. Để không gây rắc rối không cần thiết, tôi lấy 50 triệu mà người bán nói. Chuyển đến 1 thẻ. Sau khi làm xong việc này, người bán nhà tù cũng đến đúng giờ. Nhìn thấy tôi đứng trước cửa còn quá trẻ. Hơi ngạc nhiên. Không ngờ cậu còn trẻ. Có nguồn tài chính dồi dào như vậy. Thật đáng ngưỡng mộ. Tôi không muốn giải thích nhiều, càng là muốn anh ta mở cửa. Bên kia cũng không nói gì thêm. Lấy chìa khóa ra và mở cửa. Tôi đã kiểm tra cẩn thận rồi. Nhà tù này rất lớn. Có hàng trăm phòng giam. Đủ chỗ cho hàng ngàn người. Ngoài ra còn có nhà hàng có diện tích hàng trăm mét vuông.
văn phòng khác nhau và hàng ngàn mét vuông diện tích sự kiện lớn. Không gian rộng lớn đủ để tôi ở mười mấy năm. Thực phẩm và nước uống không thể ăn hết trong nhiều thập kỷ. Tường nhà tù là gạch, gia cố 11 măng. Thêm vào đó là cổng sắt đen do gang thuần khiết chế tạo, bảo vệ toàn bộ nhà tù đến một mức độ rất cao. Cuối cùng tôi sẽ lấy bảng kiểm kê với người bán. Những thứ ở trên này để lại cho tôi mọi thứ trong tù, theo mức giá chúng ta đã thỏa thuận trước đó. 50 triệu đồng. Người bán hàng nhìn tôi như một thằng ngốc, nhưng nhanh chóng liền nói, nhìn cậu thoải mái như vậy, coi như kết bạn. Bán cho cậu cái nể mặt, hy vọng cậu có thể bán được giá tốt. Đừng đập vào tay. Cuối cùng còn không quên châm biếm tôi một câu. Cứ như vậy sau khi ký xong hợp đồng thanh toán tài khoản, người bán hàng rời đi rồi. Tôi nhìn người bán từ xa rồi trong lòng thầm mừng. Cười lên đi, đồ ngốc. Khi ngày tận thế đến, khi anh tè ra quần. Ha ha, tôi mua thành công nhà tù bỏ hoang. Không có chút phấn khích nào. Tôi biết thế là chưa đủ. Bởi vì sau khi ngày tận thế đến, số lượng thây ma quá nhiều. Chỉ riêng thành phố này đã có hàng triệu xác sống. Nhà tù này không thể ngăn chặn hàng ngàn xác sống. Nhưng, nếu như là mấy vạn con hoặc thậm chí nhiều xác sống bao vây tôi chắc chắn mất mạng. Cho nên cần tiếp tục củng cố nhà tù này. Tôi lấy điện thoại ra nhìn thoáng qua thời gian. Ngày 20 tháng 7 năm 2035, 3 giờ chiều. Còn 10 ngày 18 giờ nữa là đến ngày tận thế. Xem thời gian trên điện thoại, một cảm giác cấp bách ập đến. Thời gian dành cho tôi ngày càng ít đi. Tôi phải củng cố nhà tù càng sớm càng tốt và mua vật tư sống. 300 triệu trong thẻ ngân hàng sau khi mua xong nhà tù bỏ hoang. Còn lại 250 triệu. Một khối tài sản khổng lồ như vậy đủ để tôi sử dụng hết trí tưởng tượng của mình để trang bị cho pháo đài ngày tận thế của tôi. Sau đó tôi mở điện thoại di động vào một cửa hàng lớn nào đó. Bắt đầu điên cuồng mua các mặt hàng khác nhau. Đầu tiên, tôi mua 3.000 tấn 11 măng, 5.000 tấn đá granite và 1.000 tấn thép cây. Bởi vì số lượng tôi mua lớn, thương gia đã ưu đãi rất lớn. Tổng cộng là 5 triệu. Tôi sẽ dùng những thứ này nâng bức tường nhà tù lên trên 10 mét. Sau đó cài đặt hàng rào bảo vệ, kết nối với lưới điện. Những công sự như thế này được xây dựng miễn là tôi không chạy lung tung hoặc mở cửa, chắc là đủ để chống đỡ mấy chục ngàn thây ma rồi. 4 ngày trước khi dịch bệnh bùng phát, tôi trúng xổ số và nhận được 300 triệu đô la. Mua tòa nhà bỏ hoang này và biến nó thành căn cứ phòng thủ sinh học. 10 ngày trước khi dịch bệnh bùng phát, tôi đã mua một nhà tù bỏ hoang và dự định tăng cường nhà tù. Nhưng đối mặt với một dự án lớn như vậy, gần như có thể nói là không thể hoàn thành. Nhưng tôi có siêu năng lực. Tôi đến công trường xây dựng, chi 5 triệu đô la để thuê một đội ngũ chuyên nghiệp và yêu cầu họ trong vòng 5 ngày. Hãy chắc chắn để hoàn thành công việc này. Ông chủ của đội ngũ chuyên nghiệp này, một người đàn ông trung niên nhờn đầu hỏi. Nhìn thấy tôi thật thoải mái. Vâng, tôi cúi đầu chào. Lập tức đồng ý. Ông chủ, ông yên tâm đi. Chúng tôi là chuyên nghiệp. Miễn là tiền của ông có sẵn, tất cả những thứ khác giao cho chúng tôi. Nghe quản đốc nói vậy, tôi cũng yên tâm rồi. Sau khi làm xong việc này, tôi phải bắt đầu mua tất cả các loại đồ dùng hàng ngày. Bởi vì sau ngày tận thế, virus đã lây nhiễm sang người. Ngay cả động vật, thực vật và nguồn nước cũng bị ong nhiễm rất nhiều. Vì vậy, muốn sống sót trong ngày tận thế, một pháo đài vững chắc là không đủ. Và cần đủ thức ăn và nguồn nước uống sạch. Tôi nhìn vào 240 triệu đô la nằm trong thẻ ngân hàng. Không chút do dự. Đầu tiên tôi đến công ty cho thuê xe, thuê một chiếc xe địa hình lớn. Sau khi thầy ma bùng phát, liệu họ có sống sót hay không vẫn chưa biết. Không quan tâm tôi có trả lại xe không. Sau đó tôi lái chiếc xúc đến khu chợ gần đó. Bắt đầu đặt hàng số lượng lớn các loại thực phẩm. Các loại lúa mì, đậu phộng gạo, ngô cao lương, màu đỏ được trồng trên bất cứ cánh đồng nào có thể nghĩ đến. Tôi đã mua hết rồi, mỗi loại 300.000 cân thịt lợn, thịt cừu gà, thịt vịt, bất kỳ loại thịt nào có thể nghĩ đến, mỗi loại 100.000 cân các loại trái cây.
mỗi loại 50.000 kg các loại rau của khác nhau mỗi loại 10.000 kg. Ngoài ra, tôi cũng đã mua vô số cây trồng và hạt giống thực vật. Để lưu trữ những thứ này, tôi tìm một đội ngũ chuyên nghiệp. Kế hoạch xây thêm một kho lạnh. Kho lạnh sử dụng tủ đông tiên tiến nhất trong nước. Công nghệ lưu trữ những thứ này bên trong. Đặt nó trong vài thập kỷ hẳn là vấn đề không lớn. Ngoài ra, tôi còn trực tiếp mua hết một siêu thị lớn. Đồ ăn nhẹ khác nhau, trái cây đóng hộp, mì ăn liền cay vô số. Đủ để tôi dùng mấy chục năm hẳn là không thành vấn đề. Sau khi virus zombie bùng phát, nước cũng sẽ bị ô nhiễm. Và tôi đã đặt mua 100.000 chai nước. Và 10.000 thùng nước. Ngoài ra còn có các loại đồ uống, tổng cộng tôi mất 50 triệu. Có lẽ mọi người đều nghĩ tôi điên. Mua nhiều đồ như vậy làm sao ăn xong? Chẳng lẽ tôi muốn làm thánh mẫu? Đi cứu những người khác? Tất nhiên tôi không thể làm được chuyện vô lý như vậy. Lý do tôi mua nhiều thực phẩm như vậy không chỉ để ngăn chặn sự bùng phát của thây ma, vì một bí mật, ngày thứ 3 của ngày tận thế. Bí mật mới nổ ra, tôi rất sợ ngày tận thế đến. Nhưng đồng thời, vì bí mật trong lòng, tôi lại rất mong chờ ngày tận thế đến. Lúc này trong lòng tôi vô cùng đau khổ. Nhưng tôi biết, giờ không phải lúc để nghĩ về bí mật đó. Bây giờ điều tôi muốn làm là trước khi ngày tận thế đến, chuẩn bị đầy đủ. Như vậy mới có đủ sức mạnh. Giải mã bí mật đó, trong 10 ngày đầu tiên của đợt bùng phát, tôi đã mua trước rồi, thực phẩm và nước cần thiết trong những thập kỷ tới. Nhưng xem xét rất nhiều thức ăn, sớm muộn gì cũng sẽ có một ngày để hư. Vì vậy, tôi đã tìm một đội ngũ chuyên nghiệp. Kế hoạch xây dựng một kho lạnh để lưu trữ những thực phẩm này. Trưa ngày hôm sau, các loại thực phẩm tôi mua cũng đang nhanh chóng đến nơi. Tất cả các loại xe tải lớn, có một hàng dài ở cổng nhà tù. Luôn có hàng trăm chiếc. Một trận chiến lớn như vậy, nó cũng thu hút sự chú ý của các bộ phận liên quan đến kiểm tra. Tôi tùy tiện tìm một lý do rằng tôi sẽ xây dựng nơi này thành một nền tảng dùng để trấn áp thảm họa và cứu trợ người nghèo. Đối phương hài lòng gật đầu rồi rời đi. Thực phẩm và nước được vận chuyển theo lô, tôi tạm thời xếp chồng lên nhau trên quảng trường trống trải của nhà tù. Bởi vì kho lạnh vẫn đang được xây dựng, tạm thời không sử dụng được, thức ăn và nước uống trên quảng trường đống thành những ngọn đồi. Trông thật ngoạn mục. Trong lòng tôi cũng tràn đầy hạnh phúc. Với những điệu nhảy này, tôi sẽ không bao giờ đói trong những ngày cuối cùng, thậm chí có thể sống một cuộc sống bình yên vô hạn. Rồi tôi chợt nghĩ, có đủ thức ăn và nước uống là không đủ, hoặc không khí bị ô nhiễm nghiêm trọng sau khi bùng phát. Nhiều loại virus xuất hiện gây ra, tính là khả năng miễn dịch của cơ thể sẽ giảm mạnh, dễ bị bệnh. Vì vậy, tôi lại đến hiệu thuốc gần đó, chi 2 triệu để mua nó. Sau đó, nhân danh hiệu thuốc, đã đặt hàng một lượng lớn thuốc, đề phòng khi cần thiết. Ngày thứ 3 của ngày tận thế, lưới điện của thành phố tôi sẽ mất hoàn toàn. Tôi đã mua thêm 300 tấm năng lượng mặt trời, treo khắp mái nhà tù. Sau đó tôi lại nghĩ, chỉ riêng tấm pin mặt trời là không đủ. Nếu gặp phải nhiều ngày không thấy mặt trời, vậy thì tôi cũng không có điện để dùng. Vì vậy, tôi đã mua thêm 20 máy phát điện đi sân và 1 triệu đô la dầu đi sân trong trường hợp cần thiết. Ngoài ra, tôi vẫn còn phải ở nhà tù cài đặt máy phát điện gió, bởi vì nhà tù nằm ở ngoại ô. Địa hình cũng tương đối cao, mỗi ngày đều có gió rất mạnh. Vì vậy, tua bin gió là hoàn hảo. Ngoài ra tôi còn tất cả cửa ra vào và cửa sổ đều đổi thành cửa ra vào và cửa sổ chống đạn. Ngoài ra còn có thêm thiết bị cách âm. Zombie rất nhạy cảm với âm thanh. Thiết bị cách âm có thể cách ly tốt, giảm bớt sự hấp dẫn đối với thây ma. Sau khi làm xong những thứ này, tôi lái xe đến chợ đen, nhanh chóng kiểm tra một vòng bên trong, chọn một số vũ khí có tính sát thương cao, dễ mang theo. 30 khẩu súng trường, 20 khẩu súng lục, lựu đạn 20 hộp, công cụ phòng thủ, tôi chọn áo chống đạn quân sự nội địa. Ăn mặc không chỉ nhẹ nhàng mà còn phòng thủ. Với những thứ này, tôi cảm thấy an toàn trong phòng ngủ. Sau khi trở về từ chợ đen, tôi lại mua các loại sách trên mạng. Sau đó còn ở bên trong máy tính, tải tất cả đầy đủ các loại video, tiểu thuyết và truyện tranh.
Ngay tận thế là chán nản, tôi cần chút thức ăn tinh thần để lấp đầy cuộc sống không thể. Đã 3 ngày kể từ khi chuyện này kết thúc. Lúc này, việc gia cố bên ngoài nhà tù cũng đã hoàn thành. Và tất cả các loại vật tư tôi mua cũng liên tục được vận chuyển đến trong 3 ngày. Đầy cả quảng trường. Ngay cả phòng cũng đầy. Không còn nơi nào để đặt. Đúng lúc này kho lạnh hoàn thành. Tôi đã thuê một nhóm công nhân đặt 99% vật tư vào kho lạnh. 1% còn lại trong nhà kho và nhà bếp của nhà tù để tôi thường sử dụng. Đã chuẩn bị rất nhiều, không phải tôi quá thận trọng, mà là trong phòng ngủ, chuyện gì cũng có thể xảy ra, cho nên tôi phải luôn đề phòng. Sau đó tôi lại lấy điện thoại ra, vào một trang web mua sắm lớn, mua một số máy bay không người lái và camera, được sử dụng để kiểm tra các tình huống trong và ngoài nhà tù. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, tôi liếc nhìn thời gian. Bây giờ là 10:20 tối ngày 30 tháng 7 năm 2035. Khoảng cách ngày tận thế đến, xác sống bùng phát không nhiều không ít. Còn 12 tiếng nữa. Để trân trọng 12 giờ cuối cùng này, tôi đã chuẩn bị cho mình một bữa ăn lớn. Nhưng tôi không có cảm giác thèm ăn. Một mình lên mái nhà, nhìn lên bầu trời đêm. Trong lòng tràn đầy cảm xúc. Đây hẳn là đêm của sự bình yên. Cuối cùng rồi, ngày mai không chỉ tôi sẽ bùng phát virus zombie, thậm chí cả trái đất sẽ biến thành địa ngục nhân gian. Nếu một ngày nào đó trong tương lai, nơi ở của bạn đột nhiên bùng phát virus zombie. Ngày hôm sau lúc 10:20 sáng, tôi bị đánh thức bởi một tiếng nổ lớn. Lắc đầu ngồi dậy. 1 phút trôi qua, cả người mới khôi phục lại trạng thái tỉnh táo. Chẳng lẽ kiếp nạn thật sự đến rồi sao? Tôi lập tức nhảy ra khỏi giường, lấy kính thiên văn độ nét cao và nhìn lên bầu trời. Kính thiên văn này tôi đặc biệt mua để quan sát chuyển động xung quanh nhà tù. Nhưng còn hơn thế nữa, vì bí mật sắp tới. Bây giờ nó có ích. Tôi nâng kính thiên văn lên, nhìn về phía tây bắc nơi khói bốc lên. Quả nhiên, thảm họa cuối cùng vẫn đến. Qua kính thiên văn, tôi thấy rõ cảnh thật. Một chiếc trực thăng đâm vào phòng thí nghiệm sinh hóa. Cảnh tượng lăn lộn vô cùng thảm khốc. Nhưng đó không phải là điều tôi quan tâm nhất. Tôi quan tâm đến những gì xảy ra sau vụ va chạm trực thăng. Kiếp trước cũng là thời gian này, một chiếc trực thăng đâm vào phòng thí nghiệm sinh hóa, dẫn đến sự rò rỉ virus trong phòng thí nghiệm sinh hóa, khiến sự bùng nổ này đến trong ngày tận thế. Kiếp này mặc dù tôi đã chuẩn bị đầy đủ, nhưng cũng không muốn ngày tận thế đến. Tay tôi nắm chặt kính thiên văn, quan sát mọi thứ trong phòng thí nghiệm sinh hóa. Trong lòng cầu nguyện sẽ có phép màu xảy ra. Ai có thể đánh chữ này? Tương lai sự nghiệp tình yêu đều bội thu. Khoảng 1 phút nữa, một nhóm các nhà thí nghiệm ra khỏi phòng thí nghiệm sinh hóa. Mặt hoảng loạn, la hét lớn, bởi vì đằng sau họ có mấy thây ma máu me đang đuổi theo. Nhưng phép màu đã không xảy ra. Ngày đầu tiên của ngày tận thế, khi virus mạnh nhất, mỗi thây ma bị nhiễm bệnh, tất cả đều tràn đầy hoang dã nguyên thủy, tốc độ, sức mạnh, sự nhanh nhẹn vượt xa con người bình thường. Đó là lý do tại sao chỉ có 3 ngày, 90% dân số thế giới bị nhiễm bệnh. Lý do lớn nhất để trở thành zombie. Nhân viên phòng thí nghiệm chạy trốn khỏi phòng thí nghiệm sinh hóa. Vẫn chưa thể chạy ra ngoài vài mét, bị thây ma phía sau ngăn cản ngã xuống đất. Cắn chót. Sau 10 phút, những người thí nghiệm bị cắn chót, cơ thể bắt đầu có những thay đổi kỳ lạ. Cuối cùng biến thành thây ma, chạy về hướng thành phố. Trong khi đó, virus trong phòng thí nghiệm sinh hóa cũng đang tiếp tục rò rỉ toàn bộ phòng thí nghiệm lộn xộn. Cứ như vậy, 5 tiếng sau, cả thành phố phía Nam bốc khói, lửa ngút trời, số lượng người ngày càng ít đi. Khắp nơi đều là những thây ma ngu ngốc. Tôi lấy điện thoại ra xem thời gian. Bây giờ là 3:20 chiều ngày 31 tháng 1 năm 2035. Và tôi cũng cầm kính thiên văn. Đã ở trên mái nhà suốt 5 tiếng rồi. Bên trong tràn đầy cảm xúc không thể tả nổi. Kiếp trước tôi là từ TV.
Xem tin tức có được những dữ liệu và tin tức này. Kiếp này tôi đã tận mắt chứng kiến tất cả, cảm xúc thật sự rất khác nhau. Bên ngoài khắp nơi đều là zombie. Thây ma khắp nơi. Tôi đã trải qua một ngày tận thế. Nhìn thấy cảnh tượng như thế này, vẫn không thể không hít sâu một hơi. Rất nhanh toàn bộ thành phố phía Nam đã hoàn toàn bị công phá. Những người sống sót bắt đầu điên cuồng chạy ra ngoài ông. Không có gì bất ngờ xảy ra. Nhiều người sống sót đến trước cửa nhà tù. Họ điên cuồng đập cửa muốn vào. Nhưng mà cánh cửa bị tôi gia công là không thể phá hủy. Ngay cả đạn xe tăng cũng khó nổ. Bọn họ có thể đánh vỡ ra sao? Một trong số họ nói rằng nó không thể bị phá vỡ. Làm sao đây? Hay là chúng ta trèo qua tường? Điếu tử, ngươi không muốn sống sao? Cậu không thấy phía trên có lưới điện sao? Sau khi người đàn ông tóc đỏ nói xong câu này, những người sống sót còn lại không dám làm gì nữa. Lúc này có người phát hiện camera ở cửa. Dùng loa kêu cứu bên trong nhà tù. Hứa rất nhiều lời hứa với tôi. Đại ca, chỉ cần anh cho chúng tôi vào, tôi sẽ cho anh 10 triệu. Tôi có thể làm trâu làm ngựa để trả ơn anh. Một số phụ nữ xinh đẹp nói. Em có thể làm người phụ nữ của anh, có thể thỏa mãn mọi yêu cầu của anh. Làm ơn mở cửa đi. Thậm chí còn có mấy người đàn ông lưng hổ lưng gấu cũng đưa ra ý tưởng tương tự. Trong lòng tôi đồng thời vô cùng không nói nên lời, trên mặt đầy vẻ lạnh lùng, giơ súng bắn tỉa lên và nhắm vào những người sống sót. Nghe đây, bây giờ cho các người hai lựa chọn rời đi hoặc là... Xác sống tăng vọt. Trong 10 ngày đầu tiên, tôi đã trúng thưởng 300 triệu nhân dân tệ. Tôi mua một nhà tù bỏ hoang và biến nó thành một căn cứ sinh tồn với đầy đủ cơ sở phòng thủ sinh hóa. Tiếp tục tập trước, 5 giờ sau khi virus bùng phát. Thành phố của tôi hoàn toàn sụp đổ, nhiều người sống sót cũng phát hiện sự tồn tại của nhà tù, bắt đầu điên cuồng cầu xin. Muốn tôi cho họ vào trong. Tôi sẽ không làm vị cứu tinh đâu. Tôi đã trải qua một thảm kịch tương tự trong kiếp trước. Nếu không phải tôi mềm lòng, tôi cũng sẽ không chết nhanh như vậy. Tất nhiên, nếu không có sự xuất hiện của người đó, tôi cũng không thể khám phá ra bí mật đó. Nghĩ đến bí mật đó, lúc này trong lòng tôi rất kích động. Nhưng lúc này, một số người sống sót trước cổng nhà tù không tin tôi dám bắn, bắt đầu điên cuồng la mắng các loại lời nói xấu xí. Nhiều người sống sót còn đe dọa tôi. Mở cửa ra cho tôi. Nếu không khi tôi vào, tôi sẽ giết anh. Tôi không hề do dự. Bắn chết người sống sót đe dọa tôi. Các anh có 3 giây. Sau 3 giây nếu không rời đi, tôi sẽ tiến hành hỏa lực bao phủ. Tôi lại nói những lời ác ý. Những người sống sót cuối cùng cũng sợ hãi, bắt đầu chạy trốn điên cuồng. Vừa thoát khỏi chưa được mấy bước, vô số thây ma từ 4 phương 8 hướng chạy tới. Những người sống sót thoát ra ngoài và vô tình bị xác sống nuốt chửng. Tiếng súng phát ra từ nhà tù. Rõ ràng những thây ma này cũng nghe thấy. Lúc này đang chạy về phía cổng nhà tù, điên cuồng đập vào tường cổng. Thậm chí còn có một số thây ma trèo lên tường, chỉ là bị lưới điện đốt thành tro. Vô số lần bị vây hãm, gây một chút thiệt hại, bị thu hút bởi những người chạy trốn đi qua, bắt đầu đuổi theo kẻ trốn thoát. Rời xa nhà tù, lúc này tôi cũng buông bỏ cảnh giác. Nướng ở trên quảng trường. Một con cừu nướng nguyên con. Đến 10 giờ tối, cả thành phố phía Nam càng cháy càng mạnh, nhưng tiếng kêu cứu càng ngày càng ít. Thậm chí còn phát sóng thây ma trên TV. Người phát thanh bị nhiễm trạng thái mới nhất cũng bị vây hãm bởi thây ma. Tôi biết toàn bộ thành phố phía Nam có lẽ đã hoàn toàn rơi vào tay kẻ thù. Lúc này bên ngoài phải có hơn 90% mọi người đều biến thành thây ma. Nếu không có tai nạn, chắc là virus đã lan đến. Một vài thành phố yên tĩnh, ngày mai toàn bộ mảng châu Á sẽ bị nhiễm bệnh. Ngày kia thế giới hoàn toàn sụp đổ. Tất nhiên, đây không phải là những thứ tôi có thể kiểm soát. Virus đã lan rộng, đó là trạng thái không thể kiểm soát. Mọi người đều phải chịu số phận tồi tệ. Tất nhiên, điều đó không bao gồm tôi. Lúc này tôi nằm trên ghế sofa gặm chân cừu, uống bia nhỏ hoa gạo, nghe tiếng khóc thảm thiết của thây ma bên ngoài.
không có hương vị. Hôm nay là ngày thứ 2 dịch bệnh bùng phát. 9 giờ sáng, tôi tỉnh dậy mê man. Lại lên mái nhà, ngắm nhìn sự hùng vĩ bên ngoài qua kính thiên văn. Lúc này, ngọn lửa trong thành phố của chúng tôi đã dần tắt. Thỉnh thoảng có vài người sống sót trên đường, nhưng số lượng gần như không đáng kể. Toàn bộ thành phố, khắp nơi đều là đám đông tụ tập mai táng thây ma. Thành phố hoàn toàn biến thành địa ngục nhân gian. Tất nhiên đây là dành cho người khác. Đối với tôi, đây đã là thiên đường rồi. Không thèm ăn vào buổi sáng, tôi chỉ đơn giản là nấu một món cháo thịt nạc trứng bảo quản. Ăn 2 cái bánh bao nhân thịt lợn và hành lá. Buổi trưa và buổi tối tôi rất thèm ăn. 2 bữa ăn lớn. Ngoài thời gian ăn, tôi lại ở trên mái nhà, hướng ra ngoài qua kính thiên văn, quan sát khoảng 1 tiếng. Thời gian tôi chơi thêm mấy trò chơi nữa. Sau đó lại đắm chìm trong thế giới điện ảnh. Ai có thể đánh chữ này? Trong năm tới, vận may sẽ bùng nổ. Tôi là một đứa trẻ mồ côi, tự mình đi hết con đường. Khó khăn trong đó có thể tưởng tượng được. Chưa bao giờ như vậy. Tận hưởng cuộc sống. Cuộc sống như vậy thật sự rất tốt. Đến 11, 20 tối, ánh lửa của thành phố tôi hoàn toàn tắt. Không còn người sống sót trên đường phố. Mất điện, mất nước cũng theo sau. Mọi chuyện xảy ra đều sớm hơn kiếp trước. Cả ngày. Chẳng lẽ là bởi vì tôi trọng sinh có ảnh hưởng nhất định đến thế giới này, dẫn đến mọi tiến bộ đều tăng tốc? Vậy, liệu bí mật đó có được tiết lộ chứ không? Sự thay đổi đột ngột này làm cho trái tim tôi đột nhiên bị kéo lên. Tôi tưởng tôi đã điều chỉnh được rồi, chuẩn bị mọi thứ, có thể đối mặt với bí mật đó mà không có sóng gió. Nhưng khi bí mật đó thực sự đến, tôi nhận ra mình đã sai. Tâm trạng tôi vẫn sẽ có một chút sương mù kéo dài, vì bí mật đó liên quan đến một quá khứ đau đớn của tôi. Nếu có thể, tôi hy vọng nó không xảy ra. Lúc 11:05 tôi lại lên sân thượng, dùng kính thiên văn độ nét cao quan sát tình hình bên ngoài. Tôi là một nhà thiên văn học. Sau lần trúng thưởng cuối cùng, tôi đã mua một kính thiên văn độ phân giải cao như thế này. Khi ngày tận thế đến, tôi dựa vào nó để tấn công vài làn sóng thây ma. Nếu không có nó, tôi có thể chớt vào ngày đầu tiên của ngày tận thế. Tôi đang đứng trên mái nhà, nhìn đường phố tối đen, so sánh ký ức kiếp trước. Tôi tìm thấy thanh tiến trình của thời gian, thực sự bị đẩy cả ngày. Lấy điện thoại ra nhìn thoáng qua thời gian. Bây giờ là 11:25. Kiếp trước là lúc 11 giờ tối ngày mồng 2 tháng 8. Người này xuất hiện. Tôi đã cứu cô ấy, sau đó đã giấu bí mật đó. Cũng chính là cái bí mật kia hại chết tôi. Đây là thanh tiến trình của thời gian. Trước đó 24 tiếng. Nghĩa là 25 phút nữa cô ta sẽ xuất hiện. Hôm nay là ngày thứ 2 của đợt bùng phát virus mất mát. Thành phố của tôi hoàn toàn biến thành địa ngục trần gian. Lúc này tôi đang đứng trên mái nhà, cố gắng bình tĩnh lại, không còn nghĩ về quá khứ đau đớn. Lúc 11:30, tôi xuống mái nhà, bắt đầu kiểm tra triển khai đã thực hiện trước đó. Lúc 11:45, tôi đã hoàn thành tất cả các bài kiểm tra. Mọi thứ đều bình thường, sau khi xác định bạn bè hoàn toàn kiểm soát mọi thứ. Tôi lại lên mái nhà với 2 khẩu súng bắn tỉa trên lưng. Đó là lúc này, bên ngoài nhà tù, và tiếng còi quen thuộc vang lên. Tôi đi qua kính thiên văn. Tôi thấy một khuôn mặt rất đẹp. Cô gái trẻ nóng bỏng. Lúc này đang đứng trước cổng nhà tù, nhìn thẳng vào nhà tù. Trái tim tôi hơi run. Thật sự là cô ta. Những gì nên đến cuối cùng vẫn đến. Tôi là trẻ mồ côi, lớn lên trong trại trẻ mồ côi. Hồi nhỏ vì không có cha mẹ, không có người thân, tôi đã bị sỉ nhục ở trường. Sau khi lớn lên vì nghèo khổ càng phải chịu hết cái nhìn trắng trợn. Chỉ có Tiểu Lan không bao giờ ghét bỏ tôi và giúp tôi dạy dỗ những học sinh bắt nạt tôi. Kể từ đó, chúng ta trở thành những người bạn tốt không có gì để nói. Mỗi ngày ở bên cạnh nhau, cho đến sau khi tốt nghiệp đại học, sẽ gặp nhau đều đặn. Trong trái tim tôi, cô ấy là gia đình duy nhất của tôi. Tôi có thể tin tưởng cô ấy vô điều kiện.
chia sẻ với cô ấy tất cả những gì tôi có. Nhưng cuối cùng, tôi đã tìm thấy tất cả chỉ là một âm mưu phức tạp. Bắt đầu từ khi chúng tôi gặp nhau, âm mưu đã được vạch ra rồi. Cô ấy tiếp cận tôi, bảo vệ tôi vì cơ thể tôi. Trong cơ thể tôi có thứ cô ấy cần. Ai có thể đánh chữ này? 1 năm không cần tăng ca nữa. Lý do tại sao tôi ở ngày thứ 5 khi thây ma bùng phát, bị vây hãm bởi thây ma, ăn hết. Cô ta chính là kẻ đầu tiêu của toàn bộ sự việc. Khi tôi lắc đầu, tiếng còi lại vang lên. Là tiếng chim hót giòn giã. Đây cũng là phương thức liên lạc giữa tôi và Tiểu Lan. Chúng tôi đã từng đồng ý, nếu gặp nguy hiểm không thể nói chuyện, dùng còi để liên lạc hoặc kêu cứu. Đây cũng là ý tưởng của Tiểu Lan. Chúng tôi gặp nhau lần đầu khi chúng tôi 8 tuổi. Cô ấy đã đưa ra ý tưởng này. Tôi không có chút nghi ngờ nào. Tôi luôn nghĩ đây là một thỏa thuận cực kỳ tốt đẹp. Cho đến khi tôi chớt trong đám thây ma. Cuối cùng tôi cũng hiểu, hóa ra tiếng còi cũng là cách bố trí của Tiểu Lan. Xác sống ngày tận thế cực kỳ nhạy cảm với âm thanh, đặc biệt là tiếng nói của người sống, nhưng chỉ có cảm lạnh với tiếng chim hót trong sương mù. Cho nên Tiểu Lan mới dùng tiếng còi, cắn tiếng còi giao tiếp với tôi. Thì ra cô ấy đã sớm biết ngày tận thế đến rồi. Thậm chí cô ấy chính là người tạo ra thảm họa này. Đêm khuya ngày sau khi thây ma bùng phát, cô ấy xuất hiện với bí mật đó. Lúc này tôi đang đứng trên mái nhà. Nghĩ lại kiếp trước tôi không hề để ý. Ngốc nghếch tin tưởng Tiểu Lan. Nhưng đó là kiếp trước. Tiểu Lan sợ là nằm mơ cũng không ngờ tới. Tôi đã sống lại. Chẳng mấy chốc tôi đã bay từ quá khứ xa xôi trở về hiện thực. Nhanh chóng điều chỉnh tâm lý. Trên mặt lộ ra vẻ mặt kích động. Giống như sau khi ngày tận thế của kiếp trước bùng nổ. Tiểu Lan đến biệt thự tìm tôi cũng giống như vậy. Tiểu Lan là một người rất thông minh, khả năng chống điều tra rất mạnh. Một chút bất cẩn là có thể bị cô ta phát hiện. Khi cô ấy săn tôi, sao tôi không đi săn cô ấy? Vậy, trước khi cô ta bước vào cái bẫy phức tạp của tôi phải kiểm soát cảm xúc của mình. Tuyệt đối không thể thua lỗ. Bí mật của cô ta rất quan trọng với tôi. Nhận được bí mật của cô ta, tôi có thể không cần, chỉ sống trong nhà tù này thôi. Thậm chí có thể kết thúc thảm họa khủng khiếp này. Tôi không tin là các bạn còn có thể gõ được chữ này. Tôi lấy điều khiển từ xa ra và nhấn nút. Cánh cửa bên ngoài từ từ mở ra. Nhưng đúng như mong đợi, Tiểu Lan đứng bên ngoài quan sát rất lâu. Sau khi xác nhận không có nguy hiểm, mới cẩn thận bước vào. May mắn thay, tôi đã nghĩ về điều đó. Cái bẫy được thiết kế tương đối ẩn. Nếu không lúc này nhất định sẽ bị cô ta phát hiện Tiểu Lan từng bước đi về phía bẫy của tôi. Trong lòng tôi có cảm giác sẽ thành công. Lần trước cô gài bẫy tôi. Lần này tôi cũng muốn cô nếm thử cảm giác bị người khác đóng khung. Nhưng ở Tiểu Lan, chỉ còn một bước nữa là vào bẫy. Cô ta đột nhiên dừng bước, nhanh như chớp, nhanh chóng rút ra một khẩu súng bắn tỉa, nhắm vào tôi. Tiểu Lan bắn cực nhanh. Tôi chưa kịp giơ súng lên, cô ta đã có đủ cò súng rồi. Một viên đạn bay về phía ký túc xá của tôi. Người phụ nữ này rất thông minh. Cô ta nghĩ cô ta sẽ giết tôi. Nhưng sao tôi lại không nghĩ đến? Giờ này tôi đã ở trên mái nhà từ lâu rồi. Đã lắp đặt kính chống đạn vô hình. Người bình thường rất khó phát hiện. Viên đạn bắn trúng kính chống đạn và bắn ra ngoài. Thậm chí không có dấu vết. Càng đừng nói tổn thương được tôi. Tiểu Lan sửng sốt. Cô ta rõ ràng không nghĩ tới tôi sẽ có bố cục sâu như vậy. Quay lại và chạy ra ngoài. Làm thế nào tôi có thể để cô ta chạy đi? Tôi nhấn nút điều khiển từ xa trên tay một lần nữa. 2 mét sau cổng lớn bị khóa. Trong khi đó, tôi nhấn nút lần nữa. Một cầu thang sắt từ trên trời rơi xuống, khóa Tiểu Lan lại bên trong. Sau đó tôi bắn thêm 2 phát nữa, gãy chân của Tiểu Lan. Tâm cơ của người phụ nữ này quá sâu. Tôi phải cực kỳ cẩn thận. Thời gian này tôi ở trong phòng. Không có gì, kỹ năng thiện xạ tiến bộ nhanh chóng, cho nên mới có thể làm được chính xác như vậy. Sau khi xác nhận Tiểu Lan không phải là mối đe dọa đối với tôi bước xuống từ trên mái nhà.
đến trước mặt cô ta. Giao nộp dược phẩm Nepin, tôi có thể để lại cho cô một xác chết toàn thây, làm cho cô chết đàng hoàng hơn một chút. Ngày hôm sau khi thầy ma bùng phát, tôi đã thắng được người phụ nữ đã rước tôi trong kiếp trước. Tiếp theo tập trước, tôi nhìn lạnh lùng. Trần Lan như chó chết trong lồng. Lúc này tôi lại đối mặt với người phụ nữ này. Đã có thể làm được trái tim không sóng gió rồi. Nhưng trong ánh mắt của Trần Lan, nhưng lại lộ ra vẻ mặt không thể tin được. Làm sao anh biết? Người thất bại không có quyền hỏi bất kỳ câu hỏi nào. Giao dược phẩm, nếu không tôi sẽ ném cô ra ngoài. Cô nên biết rõ hơn tôi. Xác sống bên ngoài hung ác như thế nào. Trần Lan nghe được lời đe dọa của tôi, sắc mặt lập tức trở nên thành thật. Trong mắt lộ ra một tia sợ hãi. Tôi tưởng anh biết hết rồi. Thì ra anh không biết tác dụng cuối cùng của 10. Xem ra tôi không hoàn toàn thua cuộc. Tôi đoán người phụ nữ này nhất định có đồng đảng. Một cô bé 8 tuổi, làm sao có thể bố trí một trận kinh thiên như vậy? Và nó đã được lên kế hoạch trong 15 năm. Tất cả đồng đảng, trên người phụ nữ này, xác suất cao là có thiết bị liên lạc. Cho nên tôi không thể tiết lộ bí mật trọng sinh của mình. Sống lại là chuyện quá lạ lùng. Nếu để người đứng sau Trần Lan biết, họ sẽ làm bất cứ điều gì cần thiết. Đến và kiểm soát tôi ngay từ đầu. Trường hợp này và khả năng phòng thủ của nhà tù có thể chặn tán cây. Sâm bi, nhưng chưa chắc có thể ngăn chúng. Ai có thể đánh chữ này? Năm nay nhất định sẽ phát tài. Ngay lúc này, Trần Lan đột nhiên mở miệng nói. Tôi cũng không biết tác dụng cuối cùng của thuốc 10. Mấy năm nay tôi chỉ là một con rối. Hành động theo lệnh, không biết nhiều. Anh biết không, thực ra tôi cũng luôn coi bạn là bạn thân nhất của tôi. Nhưng mọi thứ tôi làm đều nằm ngoài tầm kiểm soát của tôi. Họ đã tiêm thuốc độc cho tôi, nếu tôi không làm những gì họ nói. Tôi đã chết từ lâu rồi, tôi không nói điều này để cầu xin sự tha thứ của anh. Rốt cuộc là tôi đã nói dối anh, và suýt sót anh. Chỉ nói vậy thôi, trong lòng tôi sẽ thoải mái hơn. Trong lòng không có bí mật, cảm giác thật tuyệt. Tôi có thiết bị gương từ xa trên người. Họ biết chuyện gì đang xảy ra ở đây. 3 ngày nữa họ sẽ tới. Khả năng của họ không phải là điều anh có thể tưởng tượng. Ở lại đây, ngươi chỉ còn một con đường chết. Tin tôi đi, ra khỏi đây đi. Chạy được bao xa thì chạy đi. Sau khi nói những điều này, cô ta rút ra một khẩu súng và tự sát. Về vụ tự tử của cô ta, tôi không có bất ngờ gì cả. Đây chắc là cách chết đàng hoàng nhất của cô ta rồi. Tôi biết những lời cuối cùng của Trần Lan là thật lòng. Nhưng tôi cũng sẽ không bỏ qua cho cô ta. Chúng ta là kẻ thù của sự sống và cái chết. Người đứng sau Trần Lan có vẻ rất đáng sợ. Trong lòng tôi có một cảm giác khủng hoảng mạnh mẽ. Nhưng tôi không có ý định rời khỏi pháo đài của mình. Bỏ qua suy nghĩ xác sống. Với khả năng hiện tại của tôi, sau khi ra ngoài chỉ có một con đường chết. Hiện tại chỉ có pháo đài là an toàn nhất. Và tôi chưa chắc đã chết. Miễn là tôi kết hợp kỹ năng nhỏ đó, tôi có thể kiểm soát thây ma. Cộng với bố cục trước của tôi. Và tác dụng cuối cùng của điều chưa biết. Có lẽ tôi mới là người chiến thắng cuối cùng. Sau khi thầy ma bùng phát, tôi đã thành công giết người phụ nữ đã giết tôi ở kiếp trước. Và có được một bí mật cuối cùng từ cô ta. Sau khi xử lý thi thể của Trần Lan, tôi đã khóa lại cổng nhà tù và kích hoạt hệ thống phòng thủ cấp cao nhất. Rồi tôi quay lại ngồi xuống ghế sofa nhà tù. Cũng không vội vàng đi dung hợp 10, mà là mở một chai bia tuyết hoa. Uống một ngụm. Ngụm này đi xuống. Uống không chỉ là rượu. Đó là kết thúc của một mối thù. Mối thù của tôi với Trần Lan là hiểu rồi. Rồi tôi trở về phòng mình. Chuẩn bị bắt đầu dung hợp 10 dược. Căn phòng này là nơi phòng thử mạnh nhất của toàn bộ nhà tù. Dù sao tôi cũng không biết khi dung hợp dược 10, chuyện gì sẽ xảy ra. Cho nên tôi phải chuẩn bị đầy đủ thật tốt. Sau khi tôi khởi động phòng thủ mạnh nhất, mới đem 10 dược tề lấy ra. Phương thức dung hợp của thuốc 10 rất đơn giản. Chỉ cần mở nắp và uống trực tiếp là được.
Nắp vừa mở ra, một mùi hương kỳ lạ bay vào mặt tôi, làm tôi có cảm giác say. Tôi không hề do dự. Uống một ngụm đi. Yên lặng ngồi ở trên giường chờ dược tề dung hợp. Sau 18 phút 32 giây tôi uống thuốc 10. Cuối cùng tôi cũng cảm thấy một chút giống nhau. Cơ thể tôi bắt đầu nóng lên. Máu bắt đầu sôi. Bộ não của tôi cũng trở nên rõ ràng hơn. Khi tôi uống dược tề 10, lúc 30 phút 57 giây, sự khác thường dần dần biến mất. Làm thế nào để thành công? Tôi cảm nhận bộ não của mình. Sự rõ ràng chưa từng có. Hơn nữa X hình như đã tăng lên rất nhiều. Tôi nóng lòng muốn lấy ra máy kiểm tra X. Khoảng 10 mấy phút sau, kết quả kiểm tra đã có. Chỉ số thông minh của tôi là 280. Chỉ số thông minh của Ansitan chỉ có 160. Da Vinci cũng chỉ có 230 và tôi đã đạt được 280, đáng kinh ngạc. Đây chỉ là ước tính sơ bộ không đủ chuyên nghiệp. Cá nhân tôi nghĩ X của tôi nên cao hơn. Ngoài ra, tôi tìm thấy sức mạnh và tốc độ của mình hình như cũng tăng cường rất nhiều. Tôi bước ra khỏi phòng đến quảng trường. Trên quảng trường, chiếc bàn nặng hơn 800 cân bị tôi dễ dàng nâng lên. Sau đó tôi lại bắt đầu kiểm tra tốc độ. Tôi chỉ dùng sức một chút là chạy ra ngoài được 100 mét. Tốc độ và sức mạnh vượt xa giới hạn của con người. Cả mặt đều sốc. Tôi biết thuốc, điều cấm kỵ sẽ mang lại cho tôi một số thay đổi bất ngờ. Nhưng sự thay đổi này vẫn vượt quá mong đợi của tôi. Làm tôi cảm thấy không thể tin được. Đây chỉ là do thuốc 10 mang đến. Thay đổi cơ bản nhất và tác dụng lớn hơn của thuốc là kiểm soát thây ma. Chẳng lẽ bây giờ tôi thật sự có thể dùng tâm lực khống chế thây ma sao? Sau đó tôi nóng lòng muốn chạy lên mái nhà. Nhìn một thây ma bên ngoài bức tường. Trực tiếp ra lệnh. Tuy nhiên, xác sống này không có bất kỳ phản ứng nào. Tôi đổi một cái thây ma. Kết quả vẫn không có bất kỳ phản ứng nào. Liên tiếp thử 10 mấy cái zombie đều là như vậy. Tôi đã đi đến một kết luận. Có giới hạn khoảng cách khi đối mặt với việc kiểm soát thây ma không? Xem ra tôi phải cùng zombie rút gần một chút khoảng cách mới được. Thế là tôi lấy một ít thịt sống. Trước cổng nhà tù. Đóng cửa phòng thủ đầu tiên của nhà tù. Và dùng băng súng. Âm thanh đó, không lâu. Bên ngoài cổng lớn truyền đến tiếng nói của thây ma. Âm thanh lớn. Nghe này. Lúc này bên ngoài hẳn là có ít nhất mấy chục xác chết. Sau khi thây ma bùng phát, tôi đã hợp nhất thành công dược tề 10. X, sức mạnh và tốc độ đều tăng lên đáng kinh ngạc. Đã từng trải qua một lần coi thường tôi. Sau khi nhìn thấy cảnh này ở cự ly gần một lần nữa, vẫn còn chút sợ hãi. Tôi hít một hơi thật sâu. Mở cửa nhà tù. Cho xác sống vào. Bắt đầu thử ở nơi 100 mét. Sử dụng ý niệm để khống chế thây ma. Kết quả là không được. 99 mét vẫn không được. Sau 20 lần thử, cuối cùng đã thành công khống chế được một con thây ma. Có vẻ 80 mét là tôi có thể dùng tâm lực khống chế thây ma. Khoảng cách tối đa. Tôi đã ra lệnh cho thây ma này làm rất nhiều động tác. Xác sống này đã làm hết rồi. Cuối cùng tôi còn để hắn đi rớt một cái thây ma khác. Hắn cũng không có bất kỳ tình trạng kháng cự nào. Tôi đã đi đến kết luận chính xác. Tôi có thể ở trong vòng 80 mét sử dụng sức mạnh tâm trí để kiểm soát hoàn toàn thây ma và để nó làm mọi thứ tôi muốn. Tiếp theo tôi lại thử khống chế 2 cái thây ma. Kết quả là được. Ngày mồng 1 tháng 3 là được rồi. Sau khi tôi đã thử 50 lần, tôi không thể. Tăng thêm nữa, có vẻ như tôi chỉ có thể kiểm soát tối đa 50 xác sống mỗi lần. Nhưng tôi cũng không thất vọng. Trong vòng 80 mét có thể điều khiển 50 xác sống. Vẫn vượt quá mong đợi của tôi. Với kỹ năng này, cộng với chỉ số thông minh hiện tại của tôi, sức mạnh mạnh mẽ và tốc độ siêu nhân. Cho dù không có pháo đài này, cơ hội sống sót của tôi trong những ngày cuối cùng vẫn còn rất lớn. Hơn nữa hẳn là có thể sống tương đối yên ổn. Nhưng nguy hiểm đang ở trước mặt tôi. Không phải thây ma, mà là người đứng sau Trần Lan. Trần Lan nói người sau lưng cô ta cực kỳ đáng sợ. Không phải tôi có thể xử lý được. Cho dù là tôi dung hợp dược tề 10, cũng không có nắm chắc thắng lợi. Có vẻ như tôi cần phải mạnh mẽ hơn và chuẩn bị đầy đủ hơn. Làm thế nào để trở nên mạnh mẽ hơn? Tôi có một ý tưởng trong đầu. Kiếp trước khi tôi bị thầy ma bao vây rớt chớp,
mơ hồ nghe được một câu nói của Trần Lam. Sau khi dung hợp thuốc 10 và máu của Tiểu Bạch, năng lực, tốc độ, sức mạnh và khả năng kiểm soát sẽ có những cải tiến lớn. Và quan trọng nhất là giới hạn nâng của cơ thể máu sẽ trở nên cao hơn. Tuy nhiên, phương thức nâng cấp tương đối kỳ lạ, chỉ là uống dinh dưỡng nhanh thôi. Uống càng nhiều càng tăng. Cũng không biết là nhà khoa học nào. Cách thức nâng cao được phát minh. Nhưng cách nâng cao này, nó làm cho con đường thăng tiến của tôi vô cùng thuận tiện. Sau đó tôi mở một chai Nutrition X CBGC, uống hết. Chắc chắn rồi, tốc độ của tôi, sức mạnh đã tăng lên một chút. Tôi cố gắng kiểm soát thây ma một lần nữa. Nhận thấy khoảng cách rút ngắn 50 mét. Kiểm soát thây ma trở thành 100 con. Không ngờ một chai dinh dưỡng X CBGC làm cho tôi nâng cao nhiều như vậy. Tôi ngạc nhiên, lại uống một chai. Khoảng cách điều khiển trở thành 100 mét. Số lượng kiểm soát trở thành 150 con. Hóa ra là tăng trưởng theo cấp số nhân. Sau khi tích hợp các lợi ích, lượng thức ăn của tôi cũng tăng lên, là gấp mấy lần lúc trước. 3 ngày, đủ để tôi uống 200 chai dinh dưỡng. Tính toán xong xuôi, cuối cùng tôi kiểm soát được khoảng cách với thây ma, có thể đạt đến 2,08 mét. Số lượng mất kiểm soát có thể lên tới 10.050 con. Mức độ kiểm soát này, cho dù người đứng sau Trần Lan có mạnh hơn, tôi cũng có thể dễ dàng tiêu diệt chúng. Nhưng trí tưởng tượng của tôi quá tốt. Khi tôi uống chai thứ 10, hiệu quả bắt đầu giảm đi rất nhiều. 3 ngày cuối cùng, tôi thực sự đã uống 200 chai Nutrition X CBGC, nhưng khoảng cách kiểm soát thây ma của tôi chỉ có 300 mét. Số lượng cũng chỉ có 500 cái. Điều này cũng quá xa so với mong đợi của tôi. Mức độ kiểm soát này, đừng nói tiêu diệt người đứng sau Trần Lan, sợ là chặn cũng khó. Tôi liếc nhìn thời gian, khoảng cách người phía sau Trần Lan đến, còn chưa đầy 5 tiếng nữa. Một cảm giác khủng hoảng chưa từng có. Tôi không thể đặt tất cả chip, đều bị ép đến mức mất kiểm soát nâng cao. Và sức mạnh của chính mình, tôi phải triển khai đầy đủ hơn. Sau khi zombie bùng phát, tôi đã rớt thành công người phụ nữ đã rớt tôi ở kiếp trước. Không ngờ lại dẫn đến sự tồn tại khủng bố sau lưng cô ta. Số lượng lớn thuốc nổ tôi mua ở chợ đen, lấy ra một nửa, kiểm soát những thây ma này, chôn nó trước cổng nhà tù. Và con đường của họ, chỉ cần người phía sau Trần Lan bước lên, nó sẽ nổ tung. Đề phòng, tôi cũng thiết lập kích nổ thủ công từ xa. Nửa còn lại, tôi chôn ở trung tâm nhà tù. Ngoài ra, tôi vẫn ở quanh nhà tù, tạo càng nhiều bẫy càng tốt. Ngoài ra tôi còn tìm mấy chỗ ẩn nấp, triển khai điểm bắn tỉa sớm. Cuối cùng tôi lại đem nơi tôi sống làm lại một lần nữa. Nó được trang bị hệ thống phòng thủ mạnh nhất thế giới. Triển khai như vậy cộng với 500 xác sống, chắc là có thể đối phó với người đứng sau Trần Lan rồi. Ngay sau khi tôi không ổn với mọi thứ, thời gian không nhiều lắm, chỉ cười thôi. 12 giờ đêm, chủ nhân bên ngoài. Tiếng nổ dữ dội. Chúng tới rồi, tôi chạy lên mái nhà với khẩu súng bắn tỉa trên lưng. Nhìn ra ngoài qua kính thiên văn. Cả người tôi đứng yên tại chỗ. Thảo nào Trần Lan nói, người đứng sau cô ta không phải là người tôi có thể đối phó. Những người này đến bằng xe tăng. Hơn nữa không chỉ một chiếc, không phải xe tăng bình thường. Những xe tăng này có khối lượng lớn hơn bình thường. Lớn hơn mấy lần, thùng pháo bắn đạn cũng nhiều hơn bình thường xe tăng. Ai có thể đánh chữ này? Phải có may mắn. Tôi đếm rồi. Tổng cộng 5 xe tăng. Lúc này đang dùng đạn pháo, bắn phá phòng thủ đầu tiên của tôi. Đối mặt với sự thất vọng này, chất nổ tôi chôn không có tác dụng gì cả. Tất cả thuốc nổ phát nổ. Kết quả ngay cả đường dây của xe tăng cũng bị nổ tung. Mà đao đầu tiên của tôi rất nhanh đã bị đâm thủng. Những chiếc xe tăng này ở đây không thể cưỡng lại được. Bắt đầu tấn công các bức tường nhà tù. Đối với 500 xác sống tôi kiểm soát, càng là bị rớt sạch. Và tất cả chỉ mất 2 phút. Tôi run lên vì sợ hãi. Đối mặt với cái xe tăng biến thái này, tất cả việc triển khai của tôi đều trở thành hồ giấy, không thể gây ra bất kỳ tổn hại nào cho nhau. Tôi không hề do dự, chạy nhanh nhất có thể về phòng mình.
Đó là nơi mạnh nhất trong toàn bộ nhà tù. Cũng chỉ có ở đó có thể ngăn chặn cuộc tấn công của những người này. Ngay lúc này, bầu trời vang lên âm thanh ầm ầm. Tôi nhìn lên, một chiếc trực thăng đang đậu phía trên tôi. Người trong trực thăng gọi tôi đầu hàng hoặc chết. Điều đó hoàn toàn không thể. Tôi biết nếu rơi vào tay những người này, chắc chắn sống không bằng chết. Cho nên tôi hoàn toàn không để ý đến tiếng hét trên máy bay. Với tốc độ nhanh nhất, chạy về phía pháo đài vững chắc nhất của tôi. Người trên máy bay cũng rất tức giận, bắt đầu bắn tôi điên cuồng. May mà tôi đã uống 200 chai sữa. Tốc độ giảm nhanh và khả năng nhận thức được cải thiện đáng kể. Đã trốn vào pháo đài kiên cố nhất của tôi. Cùng lúc tôi trốn trong pháo đài kiên cố nhất, các bức tường của nhà tù cũng bị đánh bom. 5 chiếc xe tăng hùng hổ tiến đến, bao vây toàn bộ nhà tù. Cho cậu 5 phút để suy nghĩ. 5 phút nữa vẫn chưa ra, chúng ta sẽ san bằng nơi này. Sau khi thề ma bùng phát, tôi đã rất thành công người phụ nữ đã rớt tôi ở kiếp trước. Không ngờ sự tồn tại khủng bố đằng sau cô ta vậy mà lại tìm đến cửa và bao vây tôi. Tôi nhìn qua cửa sổ, chỉ thấy ở vị trí trung tâm của nhà tù, lúc này đang đứng một người với mặt có sẹo. Thằng khốn mặt đầy thịt. Anh Đao, thằng nhóc này sống thoải mái ở đây. Tốt hơn chúng ta. Thật là kiêu ngạo. Tôi sẽ giết hắn, phải giết hắn. Nghe đủ loại tiếng chửi bới từ bên ngoài. Tôi căng thẳng và không thể không cảm thấy buồn cười. Kiến thức của những người này quá ngắn ngủi. Cái gì thế này? Nếu để họ nhìn thấy đồ trong kho lạnh dưới lòng đất của tôi, chẳng phải là muốn cắt tôi thành từng mảnh sao? Thời gian 5 phút trôi qua nhanh chóng. Những người này cũng mắng tôi suốt 5 phút. Thời gian 5 phút đã hết. Cái đồ rượu mời không uống rượu phạt. Nếu người muốn chót, vậy thì cho phép người bắn phá ta bằng hỏa lực mạnh nhất. Theo lệnh của Đao Ba, một quả đạn đại bác mạnh mẽ bắn phá pháo đài mạnh nhất của tôi, cố gắng làm nổ tung pháo đài mạnh nhất của tôi ngay từ khi tôi được trọng sinh. Nghĩ đến kết quả này, vì vậy tôi đã đặt trước trên tường của pháo đài mạnh nhất của tôi có một thiết bị phục hồi trên cửa. Loại này gấp độ vỏ đạn gốc, không thể làm hại được gì. Và tôi đã ở trung tâm nhà tù từ rất sớm, chôn một quả bom khổng lồ. Ai có thể đánh chữ này? Tháng 5 chắc chắn sẽ trúng thưởng. Chỉ là siêu bom này cần thời gian để khởi động. Vì vậy, trong khi tôi trốn trong pháo đài mạnh nhất, đã kích hoạt siêu bom rồi. Bây giờ siêu bom đã được kích hoạt xong. Lúc này bắt đầu phản công rồi. Khi Đao Ba và những người khác tấn công pháo đài mạnh nhất, tôi nhấn nút điều khiển. Năng lực công kích bắt đầu. Hàng chục nhà tù bị san bằng ngay lập tức. Khói bụi trên bầu trời nghi ngút. 5 xe tăng bị phá hủy. Tất cả những người trong xe tăng cũng bị rớt. Cảnh tượng thật kinh khủng. Chỉ có Đao Ba bị gãy 2 chân, vẫn còn sống. Đối với máy bay trên bầu trời, sau khi nhìn thấy sự phản công mạnh mẽ của tôi, không dám bắn tôi nữa. Lái máy bay chạy nhanh nhất có thể. Lúc này tôi đã không có biện pháp phản kích. Tiêu diệt 5 siêu xe tăng đã là khả năng lớn nhất của tôi rồi, cho nên cũng chỉ có thể trơ mắt nhìn máy bay chạy trốn. Sau đó tôi ra khỏi pháo đài mạnh nhất, đến trước mặt 8 người đàn ông. Làm sao có thể? Làm sao ngươi có thể có năng lực phản công mạnh như vậy? Mọi thứ của ngươi rõ ràng đều nằm trong sự giám sát của chúng ta. 3 tỷ cũng căn bản không đủ để ngươi mua loại thiết bị này. Người đàn ông tóc cau mặt đầy hại tôi đến. Đao Ba hừ lạnh một tiếng. Chỉ số thông minh của anh còn muốn tính toán tôi. Anh không biết sao? Có cách nào gọi là trả góp không? Tôi đã mua nhiều thứ ngay từ đầu. Hầu hết đều dùng thanh toán trả góp. Mặc dù tôi chỉ có 300 triệu, nhưng nó đã biến nhà tù thành một cái gì đó trị giá hàng tỷ đô la. Pháo đài mạnh nhất này tiêu tốn của tôi gần 1 tỷ. Nói đi, tác dụng cuối cùng của thuốc 10 là gì? Nói đi, tôi có thể làm cho anh chết thoải mái hơn. Muốn biết tác dụng cuối cùng của thuốc 10?
Ngươi cũng không xứng, cho dù ta có chết cũng sẽ không nói với ngươi. Đao ba biểu hiện rất có khí phách. Rất tốt, vậy tôi sẽ giúp anh. Ngẫu nhiên tôi lấy ra một cái búa và một con dao găm. Người đàn ông sẹo sợ hãi khi nhìn thấy. Ngươi muốn gì? Tôi cười tê tét. Không làm gì, tôi sẽ đập nát từng khúc xương trên người anh. Sau đó lột da của anh, tôi sẽ không để anh chết. Sau khi làm xong, tôi sẽ ném anh vào đống xác. Không. Đầu trọc trung niên sắc mặt thẳng thắn. Cơ thể run rẩy, cuối cùng cũng không chịu nổi nữa. Nói đi, tôi sẽ cho anh biết tất cả về tác dụng cuối cùng của 10. Tôi đã khởi động lá bài cuối cùng. Bắt thành công Đao Ba. Nhưng khi hắn ta muốn nói ra toàn bộ bí mật của thuốc 10, một viên đạn xuyên qua không trung, rớt chớt hắn. Nhìn Đao Ba chớt không nhắm mắt khiến tôi cảm thấy lạnh gấp mấy lần. Phát súng này đến quá đột ngột. Tôi không có chút phòng bị nào. Nếu nó bắn vào tôi, vậy thì tôi sẽ chết. Sau khi phản ứng, trong lòng tôi vô cùng tức giận. Nhìn thấy bí mật về dược tề 10 sắp được tiết lộ. Không ngờ tên Đao Ba lại bị bắn chết. Tất cả mọi thứ sẽ sụp đổ. Tôi lấy kính thiên văn ra, nhìn về hướng viên đạn bắn ra. Tìm thấy cách đó khoảng 800 mét. Trên một tòa nhà cao 30 tầng, lúc này đang đứng một người đàn ông đeo mặt nạ với súng bắn tỉa, cũng chính là người đã bắn Đao Ba. Khi tôi nghi ngờ, người đàn ông mặt nạ tháo mặt nạ ra, nhìn về hướng tôi đang đứng, cười kỳ lạ. Tôi lập tức bị tê ra đầu. Sao lại là hắn? Người đàn ông mặt nạ này trông giống hệt Trần Lan. Tôi cứ tưởng mình bị ảo giác. Chớp mắt thật mạnh. Nhìn lại lần nữa. Đúng vậy, đó là Trần Lan. Làm sao có thể? Trần Lan rõ ràng tự sát trước mặt tôi. Và tôi đã thiêu xác cô ta thành tro. Sao cô ta còn sống được? Trái tim tôi đầy những điều không thể tin được. Không, trước mắt tuyệt đối không thể là Trần Lan. Đây chắc là chị em sinh đôi của Trần Lan. Tôi đã tìm ra một lý do hợp lý. Không phải anh muốn biết tác dụng cuối cùng của thuốc 10 sao? Tìm tôi trong phòng thí nghiệm sinh hóa trong vòng 24 giờ. Nếu không đến, trong vòng 24 giờ, anh sẽ là một thây ma. Ngay lúc này, Đao Ba phát ra giọng nói của một người phụ nữ. Tôi không tin là các bạn còn có thể gõ được chữ này. Tôi đi tới chỗ Đao Ba. Sau một số tìm kiếm, trên người Đao Ba tìm thấy một thiết bị từ xa. Sau khi mở ra, bên trong xuất hiện một bóng người. Đó là người phụ nữ trên mái nhà. Người phụ nữ này trông giống hệt Trần Lan, nhưng giọng nói hoàn toàn khác với Trần Lan. Điều này khiến tôi chắc chắn hơn về dự đoán của mình. Tôi hừ lạnh. Muốn lừa tôi ra ngoài để giết tôi? Cô nghĩ tôi ngu à? Tôi không biết chi tiết về người phụ nữ này, nhưng cô ta có thể ở trước mặt tôi, trong trường hợp tôi không nhận thấy một chút nào. Bắn tên Đao Ba. Rõ ràng sức mạnh không yếu. Người phụ nữ lại lên tiếng. Khi anh uống hết những đồ uống đó, có phải cảm thấy chóng mặt không? Thậm chí còn kèm theo những cơn ngứa ran không liên tục. Sau khi nghe cô ta nói những điều này, trái tim tôi nặng trĩu. Làm sao cô ta biết được? Khi tôi uống những thứ tăng cường sức mạnh đó, thật sự có cảm giác như vậy. Lúc đó tôi chỉ nghĩ, đây chỉ là phản ứng bình thường của việc nâng cao năng lực. Bây giờ xem ra không đơn giản như vậy. Người phụ nữ đột nhiên phát ra tiếng cười. Anh có tò mò làm sao tôi biết được không? Đó là bởi vì thuốc 10 là do tôi nghiên cứu ra. Sau khi máu của anh hợp nhất với thuốc 10, bằng cách uống chúng, có thể làm cho khả năng của anh nhanh chóng cải thiện. Nhưng cũng có một tác dụng phụ. Đó là khi anh uống đến một mức độ nhất định, các tác dụng phụ sẽ dần dần lộ ra. Nếu trong vòng 24 giờ tới, tác dụng phụ không giảm bớt, anh sẽ dần mất ý thức. Cho đến khi cuối cùng trở thành thây ma. Tôi không biết phải trả lời thế nào. Trước đây tôi vẫn còn vì phương thức nâng cấp này và cảm thấy phấn khích. Lúc này tôi chỉ cảm thấy mình là một thằng ngốc. Trên thế giới này không có bữa trưa miễn phí. Người phụ nữ cũng không nói gì nhiều. Tắt thiết bị từ xa, tôi cũng trở lại pháo đài. Bắt đầu nghĩ về những gì phụ nữ nói. Bây giờ tôi chỉ có hai lựa chọn, đi hoặc là không đi. Không đi rất có thể tôi sẽ trở thành một thây ma trong vòng 24 giờ. Đi có lẽ còn có một cơ hội. Tuy nhiên, tôi vẫn nghi ngờ tính xác thực của những gì phụ nữ nói.
Nhưng tôi không dám đánh cược, ngay cả khi chỉ có 1/10.000 khả năng. Đặt cược sai, tôi sẽ trở thành thây ma. Tái sinh trở về, cuối cùng tôi cũng đến được bước này. Tôi không muốn trở thành một thây ma nữa, nên tôi quyết định đi đến phòng thí nghiệm sinh hóa. Tìm hiểu xem. Sau khi thây ma bùng phát, tôi đã rớt thành công người phụ nữ đã rớt tôi ở kiếp trước. Không ngờ lại dẫn đến sự tồn tại khủng bố sau lưng cô ta. Mà tôi cũng vì giải trừ 10 dược tề, tác dụng phụ gây ra cho tôi, buộc phải đến phòng thí nghiệm sinh hóa. Trước khi đến phòng thí nghiệm sinh hóa, tôi đã chuẩn bị tốt nhất. Bởi vì tôi không biết chi tiết. Khi mua nhà tù bỏ hoang, người bán tặng tôi một chiếc xe bọc thép. Lúc này dừng lại ở sân sau của nhà tù. Tôi dự định sửa đổi xe bọc thép. Đầu tiên tôi sẽ đặt trước, sau, trái và phải của xe bọc thép, bao gồm cả khung gầm đều được lắp thêm tấm thép sau nửa mét. Sau đó tôi lắp lưới điện bên ngoài tấm thép. Đề phòng. Tôi lấy thêm một ít đạn súng, thuốc ở trong xe bọc thép. Bản thân cũng mặc áo chống đạn, còn mang theo mũ bảo hiểm cấp 3. Sau khi chuẩn bị những thứ này, tôi đã giành lại quyền kiểm soát 500 xác sống. Xe bọc thép hướng tới phòng thí nghiệm sinh hóa. Phòng thí nghiệm sinh hóa là trước khi máy bay rơi. Phòng thí nghiệm dẫn đến rò rỉ virus zombie. Tôi chỉ cách nhà tù 5 km. Kiểm soát 500 xác sống xung quanh xe bọc thép. Như vậy mùi thối của thây ma có thể che đi mùi trên người tôi. Mặc dù vậy, tốc độ của tôi vẫn rất chậm. 1 tiếng cũng mới đi được 2 km. Bởi vì trên đường đi có quá nhiều thây ma. Đặc biệt là tôi mang theo 500 xác sống tụng kinh rất lớn, thu hút nhiều thây ma. Mỗi khi có thây ma vây quanh, tôi sẽ dừng lại. Sau khi những thây ma này rời đi, tôi sẽ lái xe một lần nữa. Cứ như vậy, lại qua 1 tiếng nữa, tôi đã đi được 4 km, cách phòng thí nghiệm sinh hóa 1 km. Ngay lúc này, xác sống phía trước đột nhiên xuất hiện kích động. Chuyện gì vậy? Trái tim tôi trùng xuống, không biết chuyện gì đã xảy ra. Hoặc chuyện gì cũng có thể xảy ra. Nhưng điều chưa biết đột ngột này làm cho tôi cảm thấy một chút sợ hãi. Tôi dùng tâm lực khống chế thây ma tiếp tục đi tiếp. Nhưng lại phát hiện thây ma không nghe lời tôi, thoát khỏi sự kiểm soát của tôi. Cái quái gì thế này? Tôi hoàn toàn hoảng loạn, lấy kính thiên văn ra và quan sát phía trước. Phát hiện tất cả thây ma đều đang hướng về một dòng thây ma khổng lồ. Lần này thây ma chỉ dài 5 mét. Nhưng lúc này thì thây ma này đã chót rồi. Cơ thể đã bắt đầu thối rữa rồi. Kích thước của một quả nho là một tinh thể màu đỏ. Từ bụng của thây ma biến dị, hiển thị như ẩn. Tôi mơ hồ cảm thấy tinh thể màu đỏ này không đơn giản. Nhưng 500 xác sống đã thoát khỏi tầm kiểm soát của tôi. Tôi không dám tiến lên. Hơn nữa 500 xác chết chặn con đường duy nhất về phía trước. Tôi cũng không thể tiếp tục lái xe. Lúc đó tôi rất đau đầu. Sau một hồi suy nghĩ, ta quyết định lợi dụng thân thể mạnh mẽ của mình và tư thế linh hoạt, đi lấy viên đá đó đi. Sau đó 5 cái nhảy thân liền đến đám thây ma. Và tôi phát hiện ra rằng lũ thây ma không tấn công tôi. Tất cả thây ma xung quanh giống như thây ma đột biến, nôn điên cuồng. Thịt và máu của thây ma biến dị. Tôi cũng dùng thân pháp linh hoạt, chẳng bao lâu nữa sẽ chen chúc trước mặt thây ma. Một nắm lấy tinh thể màu đỏ, không chút do dự, chạy nhanh trở lại xe. Sau đó tôi cầm viên pha lê màu đỏ, quan sát cẩn thận. Thứ này tuyệt đối không đơn giản. Sở dĩ thây ma có thể biến thành dài 5 mét như vậy, chắc chắn là vì thứ này. Quan sát rất lâu, tôi cũng không quan sát ra lý do. Ngay lúc này, đột nhiên tôi thấy phía trước, những thây ma nốt của thây ma biến dị bắt đầu có đột biến. Từng cái một với tốc độ nhìn thấy bằng mắt thường trở thành mạnh lên. Thậm chí một số thây ma bắt đầu có ý thức đơn giản. Thứ này chắc chắn là chìa khóa cho sự biến đổi của thây ma. Ngay lúc này, trong đầu tôi bỗng nhiên sinh ra một cái ý tưởng cực kỳ điên rồ. Vậy thứ này có thể hóa giải được không? Tác dụng phụ của việc nâng cao. Trên đường đến phòng thí nghiệm sinh hóa, tôi vô tình có được viên đá pha lê bí ẩn. Sau khi nuốt, không chỉ loại bỏ tác dụng phụ của việc nâng cấp cho tôi,
Ngay cả cơ thể tôi cũng được tăng cường rất nhiều. Sau vài phút đấu tranh, tôi quyết định nuốt viên pha lê màu đỏ này. Mặc dù tôi đã chuẩn bị đầy đủ, nhưng tôi không có cơ hội chiến thắng với người phụ nữ đó. Dù sao nếu như đúng như lời cô ta nói, tác dụng phụ của việc nâng cao, nó sẽ biến tôi thành một thây ma, và chỉ có cô ta có. Thuốc giải thì bây giờ tôi là thịt cá trên thớt. Chỉ có thể để cô ta tùy ý giết mổ. Vậy tôi không còn lựa chọn nào khác. Chỉ có thể đánh một trận. Cắn răng, tôi nuốt tinh thể màu đỏ vào bụng. Ngay lúc tôi nuốt vào, một dòng nước ấm lập tức chảy khắp toàn thân tôi. Cuối cùng vào trong đầu tôi, vốn còn có chút mơ hồ và đau đầu, nó trở nên rõ ràng ngay lập tức. Tôi biết tác dụng phụ của tôi đã được giải quyết. Tôi cảm thấy như mình đang mơ. Không ngờ tôi lại theo cách này giải quyết tác dụng phụ. Và trong khi tôi giải quyết các tác dụng phụ, cơ thể tôi cũng được tăng cường rất nhiều. Tôi cảm thấy sức mạnh thể xác của mình, sức mạnh cơ thể ít nhất gấp 10 lần ban đầu. Tôi không tin các bạn còn có thể đánh ra chữ hôm nay. Để không làm người đeo mặt nạ nghi ngờ, tôi đã giành lại quyền kiểm soát 500 xác sống. Hơn nữa 500 xác chết này, sau khi nuốt chửng máu thịt của thây ma biến dị, cũng đã biến khác ngày trước rồi. Không chỉ có nhận thức đơn giản, hơn nữa thân thể trở nên cường tráng hơn trước rất nhiều. Tôi ước tính 500 thây ma sau khi tiến hóa hoàn toàn có thể so với 2.000 xác sống bình thường. Mặc dù tôi không biết sức mạnh của người đeo mặt nạ, nhưng với sự gia tăng thêm của 500 xác sống này, tôi có thêm một cơ hội chiến thắng. Sau đó, tôi tiếp tục đi về hướng phòng thí nghiệm sinh hóa. Sau nửa giờ, tôi đã đến được cổng phòng thí nghiệm sinh hóa. Vừa xuống xe, cửa phòng thí nghiệm sinh hóa chậm rãi mở ra. Từ bên trong truyền ra giọng nói của một người phụ nữ. Đem những thây ma anh mang ra ngoài. Chỉ có thể vào một mình anh. Làm theo lời tôi, nếu không anh sẽ không có thuốc giải đâu. Xem ra người phụ nữ này chưa biết tác dụng phụ của tôi đã được giải quyết rồi. Vậy thì tôi sẽ tính. Sau đó tôi làm ra một bộ dáng để cô ta nắm bắt được. Rất nghe lời, bước vào phòng thí nghiệm sinh hóa. Nhưng ngay khi tôi bước vào phòng thí nghiệm sinh hóa, bị mắc kẹt bởi một cái lồng sắt từ trên trời rơi xuống. Mỗi thanh sắt của thiết long đều có độ dày như cánh tay. Hơn nữa bên dưới thiết long còn có dòng dọc, có thể tự động tiến về phía trước. Sau một thời gian dài, tôi đang ở dưới cùng của phòng thí nghiệm sinh hóa, tầng hầm 58. Ở đây tôi thấy một cảnh tượng vô cùng sốc. Từng mô phôi thai khổng lồ lúc này đặt ở hành lang phòng thí nghiệm sinh hóa. Bên trong mỗi mô phôi, tất cả đều là một người phụ nữ. Mỗi người phụ nữ đều giống hệt Trần Lan. Tình huống gì vậy? Đây có phải là bản sao không? Công nghệ năm 2035 hình như vẫn chưa đạt đến bước này. Nhưng khi nghĩ đến virus sinh hóa được tạo ra, tôi cũng nhẹ nhõm, không nghĩ nhiều nữa, tiếp tục đi sâu vào phòng thí nghiệm sinh hóa. Qua hành lang tối tăm, cuối cùng tôi đã đến cuối hành lang. Một phòng thí nghiệm. Nhưng ngay khi tôi bị sốc, một người phụ nữ giống hệt Trần Lan chậm rãi đi ra, nhìn tôi nói một câu lâu rồi không gặp Tiểu Bạch. 2 tháng sau vụ nổ, tôi đã rất thành công thủ lĩnh của tổ chức bí ẩn. Và nó trống rỗng, hắn ở lại. Tất cả các nghiên cứu trong phòng thí nghiệm bắt đầu phát triển thuốc giải. Tôi nhìn người phụ nữ trước mặt, cuối cùng cũng hiểu hết. Người phụ nữ này hẳn là Trần Lan thật. Rõ ràng là đã tự tử trước mặt tôi. Chỉ là bản sao đôi của Trần Lan thôi. Trần Lan trước mắt này tuyệt đối không chỉ 23 tuổi. Cô ta hẳn là một bà già. Những người nhân bản đã tìm ra, đông lạnh cũng bình thường. Cống hiến máu của anh, tôi có thể cho anh thuốc giải. Nếu anh là nô lệ của tôi, chúng ta cùng nhau thống trị thế giới này. Trần Lan mặt lạnh lùng ngữ khí, âm trầm nói lên tham vọng lớn nhất của mình. Nhưng tôi muốn biết, bí mật cuối cùng của thuốc 10 là gì? Tôi hỏi ra nghi vấn đã lâu trong lòng. Trần Lan tưởng hoàn toàn nắm được tôi rồi, cũng không còn sợ hãi nữa. Bí mật cuối cùng của 10 là bằng cách hợp nhất máu của anh,
Không chỉ có thể kiểm soát thây ma, nó cũng có thể giải quyết việc mất virus. Nhưng cho đến bây giờ, tôi vẫn chưa tìm ra hết. Vô hiệu hóa trình tự gen của virus zombie, nhưng đó là chuyện sớm hay muộn đối với tôi. Được rồi, chúng ta cũng đừng nói nhảm nữa. Nhanh rút máu đi. Sự kiên nhẫn của Trần Lan dường như đã cạn kiệt. Lấy ông Thủy ra lấy máu của tôi. Không dễ bắt được anh đâu. Làm cạn kiệt đội ngũ tốt nhất của tôi. Tôi phải lấy thêm máu để nghiên cứu. Vậy thì tôi em là cô sẽ thất vọng. Tôi cười lạnh, nắm tay lại. Lông thép bị tôi dễ dàng xé ra. Với sức mạnh của sấm sét, tiến lên một phát khống chế Trần Lan. Lúc này Trần Lan đầy mặt sợ hãi. Làm sao có thể, làm thế nào anh có thể tiến hóa nhanh như vậy? Có thể dùng tay không xé ra cái lồng do thép thuần khiết chế tạo. Luôn nói nhảm với tôi, giao cho chúng tôi nghiên cứu của cô. Tôi có thể để lại cho cô một thi thể toàn thây. Ha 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 ha. Bây giờ anh không thể tự bảo vệ mình, dám đe dọa tôi không có thuốc giải của tôi. Anh sẽ sớm biến thành thây ma. Thả tôi ra, làm nô lệ của tôi. Chỉ có tôi mới có thể cứu anh. Thấy Trần Lan không thỏa hiệp, tôi cũng lời nói nhảm với cô ta, trực tiếp làm gãy cổ cô ta. Một cái bị ném ra ngoài. Trần Lan đến chớp đều là vẻ mặt không thể tin được. Như thể không ngờ tôi thật sự dám rớt cô ta. Sau khi rớt Trần Lan, tôi sẽ chia thành từng đợt. Tất cả các nghiên cứu trong phòng thí nghiệm sinh hóa, tất cả đều được chuyển đến nhà tù. Sau đó tôi mất thêm 1 tháng nữa. Kiểm soát một số lượng lớn thây ma, sửa chữa nhà tù. Trong tù, xây dựng một phòng thí nghiệm sinh hóa, cùng một phòng thí nghiệm. Sau khi nuốt chửng tinh thể màu đỏ, tác dụng phụ của cơ thể được giải quyết hoàn toàn. Tôi cũng có thể nâng cao thực lực. Sau 1 tháng nỗ lực không ngừng nghỉ, thực lực của tôi cũng được tăng lên gấp mấy lần. Tôi có sức mạnh hiện tại. Cho dù không có thuốc giải, vẫn có thể sống rất tốt trong ngày tận thế. Nhưng là người sống sót của loài người, tôi có nghĩa vụ cứu nhân loại. Sau khi nuốt chửng tinh thể đỏ, trí thông minh của tôi đã được mở ra rất nhiều. Chỉ 3 tháng thôi, tôi hoàn toàn hiểu tất cả các kết quả nghiên cứu mà Trần Lan để lại. Bắt đầu nghiên cứu thuốc giải. Tôi không biết ngày nào tôi có thể tìm ra thuốc giải độc, nhưng tôi tin rằng trong tương lai gần, tôi chắc chắn có thể tìm ra thuốc giải. Tiêu diệt zombie, cứu nhân loại. Đối với phòng thí nghiệm sinh hóa, hàng trăm phụ nữ được nuôi dưỡng trong phôi thai. Tôi cũng kiếm được toàn bộ thu nhập. Trong tù, bắt đầu một cuộc sống tuyệt vời.